con chuột cỡ. Chuột nhìn như con heo rừng ấy. Một lúc nửa ký lô à. Mình đã lấy nó ra nha mọi người. Con chuột nhìn bự ghê luôn. Hàng khủng. Con này cắn lộn hay sao mặt mày chảy ra. Cống nhum nha mọi người. Lông nó hơi xù xù lên nè. Còn cống lan là lông nó xìu xìu xuống rồi. Lông nó vừa với cống nhum này nó dữ lắm. Còn này nè, cống nhum nè. Thịt nó ăn như thịt heo. Còn này chiên nước mắm là xuất sắc luôn. Rồi nó trùng vào cái lò xo của mình nè. Còn cỡ này. Tối mình đặt hai cái, giờ mình năm cái này đầu tiên, còn cái nữa nha mọi người. Giờ mình tiếp tục, giờ mình đặt cái cây này chiều ra để sợ nó xảy cái này bật ra sao rồi nó chung ra. Rồi, tiếp tục nha mọi người. Chỗ này hình như còn một cái. Cái đường này, cái đường cỏ này chuột nó ăn nó phá lắm. Nó trống nè mọi người ha. Nó chung chung nó cái lọ. Đó mình đặt chỗ nào quên rồi ta. Ở chỗ này không nhỉ? Chỗ này nè. Ui. Xịt bẫy sao không dính ta. Ôi vậy chắc tối ghim cây nó chưa chịp chung vô rồi nó sụp bẫy rồi. Trời ơi em dễ sợ chứ. Nhưng mình với cái cây này mình chịu lại sợ nó ngã bẫy nha. Chắc nó chung rồi nữa. Còn nữa cái này cho bẫy sập xuống rồi chứ còn cái thân nó tuột ra luôn. Ủa ghê. Lấy ốc mình chỉnh bản lại. Dính được cái mọi người. Cái lùm này chuột nó đi nó quần cắt cắn cỏ tan bên. Mọi người thấy không? Này giống tích mới luôn nè. Mới cắn luôn. Cái lùm này nó đang vô nó ăn cỏ nè. Ba cỏ tây nè. Dài là dính. Chuột bự bự không mọi người. Đây gì nè. Chuột khủng không. Tại đây không có ai đặt chuột đó. Đây là đặt trồng cỏ nhiều lắm. Cỏ không.
mẩy luôn. Mình cắt ở đâu luôn. Rồi, gom cái gì đâu mọi người ơi. Dữ quá vậy. Đặt hai cái kia bị sảy rồi. Cái kia tối gậy. Cây vô rồi. Nói chung có nửa cái mình nó vô này, sụp xuống rồi. Đây là xô cái này thì ghê rồi chứ. Cũng quảng rồi. Con chuột ít xích này. Nó bự ít xích nha mọi người. Mặt mày đầy hết đó. Cũng dữ dằn á, cắn lộn rồi. Mặt lúc luôn. Con này chạy gần nửa ký rồi. Vậy nè mọi người. Tung ra gần sập nữa rồi, lọt ra rồi. Mới để chút xíu rồi không chị. Gãi cái lò xo xúc ra luôn. Vậy mình nhốt nó vô. Cái lòng bự hơn. Cũng thịt chứ. Rồi. Trong chim ngữ này. Con chuột. Con nhum. Dữ dằn lắm á, cắn nữa nè, không nhả nè.